em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sổ hình dáng này nhé. Các em có nhớ là ở video lần trước chúng ta đã xem cách chơi của cái chiếc quyển sổ hình dáng này rồi đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta cùng nhau xem lại một lần nữa và rồi sau đó chúng ta cùng nhau làm quyển sổ hình dáng này nhé.
Và như vậy là các em đã biết cách làm hết rồi đúng không nè? Cực kỳ đơn giản và rất là dễ làm luôn. Bây giờ các em hãy thử tài của mình nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những quyển sách mới hơn nè, những bộ quần áo đẹp hơn và chủ đề mới lạ hơn nữa nha. Nếu các em yêu thích kênh thì hãy đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.